All right. Hey, you see. Oh, there you go. All right. Let me share this. Okay. Okay. Hey everyone, how are you? Hi. Again, welcome Angela. Hi Angela, how are you? And let me see. And Gianna, welcome. Hello Gianna. Gianna, right? It's Gianna. And Thông, welcome. Hey, how are you? Nguyễn Thanh Phương, welcome. Mỹ Lan, hey. Mỗi lần ai khen mình handsome là mình khoái. Okay, alright. Trương Hiền, Hiền, hi, how are you? Alright. Trang, welcome. Sally, hey Sally, how are you? Liu, Lee, Miso hả? Miso, okay. Thấy chữ miso là đói bụng này. Alright. Okay, alright. We'll wait for a little bit. Mình chờ khoảng 1 phút nữa. No, 30 giây nữa. Okay, 30 minutes. Okay. Alright, let me see. Thanh Thảo, welcome. Rosie, Jesse, hi, how are you? And Huy, welcome. Hưng, welcome Hưng. And Missy Thọ, Thọ, huh? Okay. Jung, welcome. David, hey David, how are you? Hiền, welcome. Một bạn tên là Mộc Mộc hay là Mộc. Okay. All right, Nicholas. Hi Nicholas, how are you? Okay, all right. Khanh, hi, how are you? Vũ, welcome. All right. Okay. Let me see. Mong. Oh, hey, Mong. How are you? Come on. Hi. Long time no see. To Jung, welcome. All right. Lang. Hi. How are you? Okay, Dak. Welcome. Isabel. Welcome. Okay. Can we start? Yes. No. Maybe. Okay. Give me about 10 more seconds. Okay. And then we'll start. And Sophie. And then, hey, Andrew, how are you? Hi. And just want to say happy Women's Day, International Women's Day. I realized that because in Vietnam, there are 2 Women's Day. So International Women's Day today. And in October, I was told there's a Vietnamese Women's Day, right? Okay. Now, if you meet an American and they don't know Women's Day, because in America we don't have Women's Day, because I guess every day is Women's Day, huh? or that we don't care for Women's Day. I'm not sure, but it would be nice if there's like a Women's Day. All right, let's begin. So we're gonna do some listening today, listening skills, and vocabulary. Okay. All right. Now you're gonna help me a little bit. Let's go over some vocabularies, and then I'm gonna use those words to practice your listening skills. So mình giúp các bạn những chữ từ vựng, xong rồi sau đó mình có viết một cái vài đoạn, mình sẽ đọc cho các bạn dùng mấy cái từ vựng đó. Ok. Alright. Một bạn hỏi, do you give flowers to your girlfriend? Buồn nha.
đừng làm mình buồn, ok? Mình không có flowers, mình không có girlfriend để give flowers to. Hey, Han, how are you? Hi. Okay, let's begin. All right. Today, it's gonna be interesting. We're gonna do maybe a couple of interesting words. Interesting words. And then we're gonna do personality. Okay, personality words. Những cái từ bản tính, ví dụ bản tính con người như sao, right? Ví dụ người đó giao tiếp nhiều hay là người đó mắc cỡ, vân vân. Okay, so two kinds of words today. Okay, ready? Let's begin. Now, các bạn biết trên này phải không? Cheap, right? Cheap is what? What is cheap? Cheap. So cheap is rẻ tiền, right? So let's say I have a phone and I said it's really cheap. It means it doesn't cost a lot of money, right? Opposite, ngược lại. Opposite là ngược lại. Opposite of cheap is expensive, right? Okay. But the word cheap is pretty cool. Cái từ cheap người bản xứ dùng rất là rộng. Okay. Cheap có thể là chất lượng thấp. Okay. So cheap also means chất lượng thấp. Yeah. So you say that car is cheap looking. Cái xe đó nhìn chất lượng thấp. Hay là tiếng Việt là hàng dỏm. Right? Hàng dỏm. Yeah, nhìn nó dỏm quá. Yeah, so cheap looking. A cheap looking car is a car that doesn't look very nice. A cheap looking shirt is a shirt, maybe like $1. Okay, it's very cheap. Yeah, so you can use cheap, nó vừa rẻ và nó vừa dỏm, chất lượng thấp. Okay. Now, do you know another word for cheap? Có chữ nào mà thay thế với nó không? Ví dụ, because cheap is for talking, a lot of time for talking. Nó không có trang trọng bằng những cái chữ khác. So các bạn có biết mấy chữ nào mà thay thế chữ cheap không? Nói về chất lượng thấp. You know? Alright. So that's another one. I think you know. It's low quality. Yeah. It's a nicer word. So that car is low quality. Hay là they sell low quality product. Yeah. Okay. Right. Very nice. Một bạn Gianna, very good. Yes. Right. So low quality. Có một bạn đó là affordable. Affordable là vừa túi tiền thôi. Nó không có nói về cái đó rẻ tiền hay là đồ dỏm, hàng thấp. Okay. Reasonable hay là affordable. Đúng rồi. Yeah. Tưởng sai chứ. Affordable là vừa túi tiền. Nó không có trong này. Okay. So yeah, so cheap, low quality. Quality là chất lượng, low là thấp, chất lượng thấp, right? Very nice. Nào, mình có một chữ nữa cho các bạn châm biếm. Let's say you hate that item. It's really terrible. Mình ghét cái đó tại nó chất lượng nó rất là dở luôn. Mua về nó bị hư liền. Okay. That's cái chữ mà mình mắng đó. It's called crappy. Nhớ chữ này nha. It's very useful. So if you are mad, nếu mà bạn đang tức giận cái gì đó mà các bạn chê nó đồ rẻ tiền, okay, you say crappy whatever, crappy phone, crappy car, that car is crappy. Okay. We say his shoes are crappy. Okay. So the word crap là đồ bỏ, phân,
Yeah, cho nên nó đồ bỏ giống phân. It's called crappy. Crap is a noun, and then crappy is an adjective, okay? So crappy is easy to pronounce. Các bạn dễ phát âm ha, right? It's crappy, okay? All right, so you got cheap, low quality, crappy. Các bạn nói rằng là low value is very nice. Low value, yes. A low value product, a low value phone. Okay, very nice, thank you. Yes, cái chữ này cũng dùng rất là hay. Value là giá trị, low value là giá trị thấp. So a low value, ví dụ low value phone, low value shirt maybe. Đấy. Cái chữ này thật sự ít dùng. So low quality dùng nhiều, and sometimes mình có thể dùng chữ này nếu mà mình dùng mấy chữ kia hơi nhiều. Okay. Alright. Alright. So now các bạn, nếu có một bạn hỏi nữa là có chữ junky. Yeah, junky là đồ bỏ. Yeah, it's kind of like crappy. Okay, very good, thank you. Yes, junky. Lousy. Yeah, mấy cái này là từ mắng. Ok, để mình nói lại nha. Lousy, crappy, junky. Mấy cái từ này là từ mắng. Ok. Cheap, low quality là mấy cái từ này mình có thể nói chuyện bình thường. Ok. Alright. Ok. That's a lot of words mà mình không muốn cho các bạn nhiều chữ quá. So các bạn nhớ cheap, low quality, crappy, lousy, maybe. Okay. All right. Now, opposite of cheap là gì? It's not expensive. Nói về chất lượng đó, không phải expensive là đắt tiền thôi, là cái mình trả tiền cao thôi. Okay. High quality. Yeah. High quality. You got low quality, now you have high quality. Các bạn phát âm chữ này nha. Khoa, làm như chữ khoa học như đó. Quality. Quality. Okay. Alright. Có một chữ nữa. There's a really nice one. Okay. Have you seen this one? Chắc các bạn thấy chữ này rồi phải không? Yeah. It's called premium. Premium. Ba âm nha. Premium. Okay. Premium nghĩa là chất lượng cao. Hay là cao cấp. Okay. So a premium shirt is a shirt of high quality, brand name probably, and more expensive. When you buy a ticket for a plane ticket to travel, there's a premium seat. It's a bigger seat. You pay a little bit more. It's more comfortable. Okay, so it's premium. Yeah, so premium is also an adjective. You can use it on a lot of nouns. Okay, okay, so a premium, let's say, phone cover. Okay, phone case. Sorry, phone case. A case là các bạn bên Việt Nam gọi là cái uplink của cái phone, right? Premium phone cases, for example, they are expensive, good quality, okay, as opposed to cheap or low quality. All right. Okay. All right. So let's review premium nha các bạn. Mình nghe nhiều bạn phát âm cái chữ này là premium, không phải là premium. Nó là premium. Các bạn nhấn âm đầu xong rồi xuống giọng. Premium. Okay. Alright. Let's do some listening. Okay, ready? Các bạn muốn luyện nghe phải không? Alright.
let me see. Okay. I have a passage I'm gonna read. Mình có một đoạn đọc cho các bạn. And the name, cái nhân vật đó là David, tên của người nam. Okay, David, like Kenny, David. Okay. Okay, rồi các bạn chuẩn bị nghe nha. Alright, so các bạn nghe coi các bạn có hiểu không nha. Alright, here goes. David tried to save some money. When he wanted to paint his house, he decided to do it himself. His wife told him to hire a professional, but he didn't listen. He went out and bought some low-quality paint and some cheap brushes. He had no experience, so he did a sloppy job. When he finished, he was not very happy. His wife was not happy either. He tried to repaint his house, but his shoddy effort made it look worse. The color and the quality he picked looked cheap. David admitted he made a mistake, and he called a professional. When the professional painter came, he used premium paint, and with his experience, the job looked really high quality. David learned his lesson that saving money is not always good. Okay? Các bạn hiểu không? A little bit. Now, I am so sorry. Có hai chữ mình quên giúp các bạn trong đó. I am so sorry. But I'm gonna help you later. but hy vọng là các bạn cũng hiểu chút rồi. Okay. Bạn nào hiểu 90%, 80%, 70%. Do you want me to read it again? Okay, so let me read it again, okay? All right, so here goes. Okay, sorry. David tried to save some money. When he wanted to paint his house, he decided to do it himself. His wife told him to hire a professional, but he didn't listen. He went out and bought some low-quality paint and some cheap brushes. He had no experience, so he did a sloppy job. When he finished, he was not very happy. His wife was not very happy either. He tried to repaint his house, but his shoddy effort made it look worse. The color and the quality he picked looked cheap. David admitted he made a mistake, and he called a professional. When the professional painter came, he used premium paint with his experience, the job looked really high quality. David learned his lesson that saving money is not always good. Okay? All right. Okay, let me see. Mấy bạn mấy phần trăm? 80, 70? Did you hear okay? I hope you hear okay. There's two words I forgot to go over with you, but we're going to go over that. But I think you don't have to understand those two words to understand the passage. Okay, có một bạn hiểu 97%. Really? Sally, 75 đến 95%. Very nice. When I read the second time, did you understand the second time? I hope so. Okay, so let's go over. Okay. Okay. David tried to save some money. Easy? Did you hear that okay? Try, David cố gắng. Sorry. Save money là tiết kiệm để dành tiền. Save là cứu lại, để dành lại.
Okay. When he wanted, chữ wanted, right? Nói chậm là wanted, nói nhanh là wanted. When he wanted to paint his house, he decided to do it himself. Do it himself là gì? Là làm một mình anh ấy, tự làm. Okay. Let me do it myself. You don't have to. I'll do it myself. Là vậy đó, là tôi làm tự tôi. Đừng có lo. Okay. His wife told him to hire a professional, but he didn't listen. Okay. Hire, thuê. Professional là gì? Chuyên nghiệp, right? Thuê người chuyên nghiệp. But he didn't listen, không có nghe lời. He went out and bought some low quality. Did you hear this okay? Yeah, low quality. Paint. Dầu sơn. Okay. So he wanted to paint his house là anh ấy muốn sơn cái nhà của anh ấy, right? So he bought some low quality paint and some cheap brushes. Did you hear this okay? It's kind of hard if you're not tuned to the subject. Brush là cái bàn chải, cái cọ, right? So toothbrush là cái cọ đánh răng hoặc là bàn chải đánh răng, right? Tiếng Anh nó là cái cọ là bàn chải. Paint brushes, cái cọ sơn. Cheap brushes là cái cọ rẻ tiền. Okay. He had no experience, không có kinh nghiệm. So he did a sloppy job. Okay, cái chữ này. I'm so sorry, I did not go over this word. Do you know what sloppy? Okay. Sloppy nghĩa là ẩu tả, không có gọn. Okay. When you do something sloppy, it doesn't look clean. A sloppy job is một cái công việc đó not clean. A sloppy room là một cái phòng không có sạch sẽ. When you cook and you don't clean. A sloppy kitchen là một cái bếp nó dơ, không có ngăn nắp. Okay. So sloppy là ẩu tả, không có ngăn nắp. Not clean, dirty, sloppy. Okay. Because he has no experience, he did a sloppy job. When he finished, he was not happy, not very happy. Khi mà anh ấy xong, không có vui. His wife was not very happy either. Vợ của anh ấy không có vui luôn. He tried to repaint. Các bạn biết chưa nào? I know it's kind of hard. Maybe a new word for you. So paint là sơn. Repaint là sơn lại. Okay, re là again. So repaint là sơn lại. He tried to repaint his house, but his shoddy effort made it look worse. Okay, cái chữ thứ nhì mình quên giúp các bạn. Chữ shoddy. It's a good word. Thật ra cái chữ này cũng ít dùng, but if you use it correct, it's pretty good. Shoddy mean ẩu tả, làm không có chất lượng. Okay. Shoddy effort là một cái cố gắng ẩu tả. Shoddy work là một cái công việc ẩu tả. It's similar to sloppy. Okay. But shoddy cái hành động hơn. You say a sloppy room. You don't say a shoddy room. A shoddy effort. A shoddy work. Một cái công việc đó ẩu tả. Okay. Yeah, usually a shoddy cái hành động gì ẩu tả. Usually a shoddy work. Okay. When you cook in a shoddy way, then the food's not good. Okay. So it's a not common word, but it's really nice to have, to remember. Okay. Shoddy vậy đó, shoddy. Okay. Effort made it look worse, làm cho nó thấy tệ hơn nữa. The color and the quality he picked looked cheap. Nhìn rẻ tiền.
right? So it looked cheap là nhìn rất là rẻ tiền. David, sorry, admitted he made a mistake and he called a professional. Admit là chấp nhận. Chấp nhận lỗi, anh ấy đã làm lỗi rồi. And he called a professional. When the professional painter came, he used premium paint. Khi mà người chuyên nghiệp đến, anh ấy dùng premium paint. Did you hear premium? Yeah? No? Maybe? Okay. I hope you hear that word. I hope you heard it. And with his experience, the job looked really high quality. David learned his lesson. Anh ấy đã học một cái bài học. That saving money is not always good. Tiết kiệm để dành tiền không có tốt lắm. Không có luôn luôn là tốt. Okay. All right. Is that okay? Yeah. So I hope you can hear some of the words at least. Okay. What are some of the words that trong này mấy cái từ mà các bạn khó nghe được là từ nào? Hết luôn, hết trong cái đoạn đó. Bạn nào? Right. Yeah, so shoddy is like chất lượng kém, cái kiểu mà làm ẩu tả, không có tâm trong đó. Yeah. Okay. Alright, một bạn ấy là cẩu thà hả? Cẩu, I can't read. Okay. Cẩu thà. I've never heard that. I'm so sorry. I never heard that word. Cẩu thà. Okay. Mình tin là vậy. Okay. All right. So you got shoddy. Yeah, shoddy. It's hard to listen to, especially I didn't go over. It's my fault. Lỗi mình quên giúp các bạn cái chữ này. Yeah, sloppy and shoddy. I know. I am so sorry các bạn. Okay. Ngoài ra hai chữ này, các bạn có gặp trở ngại chữ nào không? Did you encounter any problems with other words? Cẩu thà hả? Okay. Cẩu thà, thank you. I've never heard of cẩu thà. Yeah. Okay. All right. Wick, I love you too. Yes. Okay, next. Okay, all right. Uh-oh. Hình như sao màn ảnh của mình bị đứng rồi. Oh, I think it's okay now. Okay. Now, we're gonna play a game. Okay, we're gonna play a game. Personalities. Mình sẽ diễn viên, mình đóng một cái tánh tình đó, các bạn đoán là tánh tình gì nha. Ready? Okay. God, I gotta get an Oscar for this. Okay, ready? Chuẩn bị nha. Bây giờ mình đóng một cái tánh tình, rồi các bạn đoán trong tiếng Anh là tánh tình gì. Alright. Thôi, mình mắc cỡ quá hả? Kỳ quá. Thôi, mình không có xin số điện thoại của cô ấy đâu. Kỳ quá. Cái tánh tình gì? God, it's terrible. I'm so sorry. Yeah. So what personality is that? All right. Kỳ quá à. Mình con trai tơ mà mình làm vậy đó, kỳ lắm. Alright, so nhiều bạn nói là shy, very nice. Đa số các bạn biết chữ này rồi, right? Yes. You know this word. Okay. What about the other ones? Do you know the other ones? Okay. I'll give you some. Timid. Do you know this word? Timid? It's pretty common. Chữ này dùng rất là nhiều. Yeah, so shy is probably the most common. And then next is timid. Timid có thể shy, có thể nhút nhát, nghĩa là nhút nhát. Okay, very timid. Okay. Don't be timid. Okay. Một bạn nói là embarrassed. Embarrassed là xấu hổ thôi. Không có phải là shy. Shy là mắc cỡ, hay là timid là nhút nhát. Okay.
There's another word. Có một chữ nữa. It's related to this. Not really exactly. Okay. Không có embarrass nha. Embarrass là xấu hổ. So don't use embarrass. Đó là khác nữa. Đó là xấu hổ. Làm như mình, ví dụ mình đi ra ngoài cái mình quên gài cái nút quần của mình. mình thấy embarrassed, mình thấy xấu hổ. Hay là mình nói chuyện, mình lỡ nói cái gì đó, mình xấu hổ hành động. Okay, that's different. So shy, timid. That's another word. Okay. Reserved. Okay. Now, you know the word reserve thì các bạn hay nói là reserve a table, right? Hay là book a table, phải không? Book a table. Yeah. Okay. So reserve nghĩa là dành. Okay. Dành cho mình. So cái tính tình reserve là mình dành của mình thôi, mình không có cho người khác biết mình suy nghĩ cái gì. Right? So when you are reserved, you don't talk a lot. You don't reveal to other people who you are. You're very quiet. Okay, so you don't talk a lot. Quiet. Okay. Yeah. And then có một bạn nói là like introvert. Các bạn biết chữ này rồi. I think a lot of people, nếu bạn là học IELTS, you probably know this word introvert, right? But you can use this with reserve. Okay. Yeah, ví dụ cái câu she's very quiet, very reserved. Hiểu đó. Okay. I like people who are reserved. I don't really like people who talk a lot. You know, they're very noisy. I like people who are more reserved. Okay. So you got shy, timid, and reserved. All right, very nice. Okay, ready? Kế tiếp nha, mình đóng phim tiếp. Let's say I meet you the first time, gặp lần đầu tiên. Vậy, hey, khỏe không? Mình tên là Kenny. Rồi bạn làm gì đó? Bạn ở đâu vậy? Oh, nice to meet you. Yes. Oh, trời ơi. Bạn ở thành phố nào? Oh, mình có người bạn ở thành phố đó. I have a friend who lives there. Yeah, do you like it here? Yeah, you do? Yeah, I'll show you around. It's a great town. Let's have lunch. Let's be friends. Tán tỉnh đó là gì? All right. Yeah, so what kind of personality is that? Like, hi, how are you? I'm Kenny. What's your name? Do you like Hanoi? Have you visited Ho Chi Minh City? It's a great city. Have you tried Vietnamese food? No, you don't like Vietnamese food? I love Vietnamese food. Okay. Alright, very nice. Mình thấy vài bạn viết chữ đúng rồi đó. Very nice, very nice. Okay. Alright. Nhiều bạn có thể tại mình đóng phim hay quá, nhiều bạn có thể nghĩa là friendly, but I'm not being friendly. It's my fault. Yeah, okay. Extrovert, cái từ này là cái từ cho mấy bạn IELTS. Okay. Có những cái từ nữa. There's other words, fun words that you can use in everyday conversation. Okay. Very nice. Một bạn nói là đúng rồi đó. Sociable. Sociable. Social là giao tiếp. Sociable là có thể giao tiếp. Ví dụ mình nói rằng là oh yeah, Kenny, he's very sociable, là Kenny rất là giao tiếp, đi ra ngoài bắt tay bắt chân với người ta. Okay. Yeah, sociable. Ví dụ, let's say somebody say, I really like girls who are sociable. I don't like shy girls. I prefer girls who are sociable. Okay. Có một chữ nữa, talkative. Okay, so talkative là nói nhiều, right? Cái này không phải châm biếm nha, just talkative. Thầy không phải nói nhiều mà nói nhiều quá lố. So, cái này không phải châm biếm. She's very talkative, nghĩa là cô ấy dễ nói chuyện nhiều. Okay, không có để thời gian cho người ta ngại ngùng im lặng. Right? Okay, sociable, talkative. There's another one. You probably know this one. Is outgoing. Yeah,
Outgoing, very nice. Yes, outgoing. Good, good. Okay. Có một bạn nói là easy going. Now easy going là dễ tánh nha. Easy going là dễ tánh, nó ngược với cái chữ strict. Chữ strict là khó tánh. Easy going là dễ tánh, không phải, cái đó không phải mình nói trong này. Okay. Okay. What else? Để coi mình có chữ nào nữa. Okay. And có một chữ cao để khi mà các bạn viết trong IELTS. Cái này nếu các bạn nào không học IELTS đừng có lo. Okay, so this is gregarious. Gregarious. Gregarious nghĩa là một cái người đó nói chuyện biết giao tiếp. It's like same thing as sociable. Exactly the same. Okay. Cái chữ này nó trang trọng hơn thôi. Okay. Các bạn không học IELTS đừng có lo chuyện này. Okay, very nice. Good job. All right. So, extrovert, sociable, talkative, outgoing, gregarious. Okay? Very good. Okay. Okay, kế tiếp nha. Mình đóng phim tiếp. Ready? Oh yeah, yeah. Hey bạn muốn mua này không? Trời ơi, rẻ lắm, mua đi mà. Mua đi, mua. Trời ơi, bây giờ ok, nếu các bạn không trả, bây giờ 100.000, 100,000. Ok, 80,000. How about 80,000? Come on, buy it. Just buy it, please. Just buy it. Cái đó tính gì? Hay là, or like, hey, let's take a trip to Sapa. And then the other person's like, no, I'm gonna be busy. Come on, just take a trip to Sapa with me. Come on, me, you, let's go. Come on, let's go. Okay, let's go. Come on. Là cái gì? Cái tánh tình vậy đó. Okay. Yeah, so what kind of personality is that? Nhất là cái người bán, mấy người sale á. Okay. Today we're gonna have 50% off on some items, up to 50% off. If you buy one, I'm gonna give you free another item. Just buy it now. You don't have to pay today. Use your credit card. You can pay later. Don't worry about it. You know, just buy it. Yeah. Okay. Diễn không hiểu. Oh no. I know. Okay, so nếu các bạn không hiểu á, là không phải lỗi các bạn nha, lỗi mình đóng phim thôi, okay? It's terrible acting. I need to go to acting school, cái trường diễn viên, cái trường để cho đóng phim. It's called acting school. Okay. I'll tell you. Have you ever heard this? Pushy. Push là gì? Đẩy. When you have a pushy personality là cái tánh tình đẩy người ta, đẩy thúc người ta, right? So if you're a sales representative and you want to sell an item and you're very excited, you want people to buy no matter what, they gotta buy your item. You're being pushy, okay? Now, it doesn't have to be sell. You can push your ideas, you can push your suggestion to your friends. Cái ý kiến mình có thể pushy cho những bạn mình. Right? Especially when you borrow money. Khi mà mình mượn tiền đó. Cho đi mà, cho mượn đi, come on. Cho mượn tiền đi, let me borrow some money, come on. You're rich, I'm poor. Just this once, okay? One time, okay? Yeah, so nài nỉ hả? Okay, so nài nỉ, very nice. Hay đưa đẩy, okay. Yeah, very pushy. Có một chữ nữa, is na ná. Các bạn biết chữ này. Aggressive. Aggressive, tiếng Việt mình không biết, mà cũng là kiểu mà hung hăng á, kiểu mà cả tiếng Việt là gì ta?
Pushy, yeah, it's kind of like negative. Yeah, nó negative. Từ từ nó không có tốt. Yeah. But it's not really bad. It's not that bad. But it's not that good. So, nó không có tệ lắm. Okay. Aggressive là hung dữ. Yes, like hung dữ rồi đó. Aggressive là hung dữ. Aggressive sales rep. The same thing as kind of pushy sales rep, right? So you're a sales rep and you're aggressive. You like hung hăng, phải giành khách hàng để bán cho khách hàng, để cho khách hàng mua, right? Để cho mình được quay hồng, right? Yeah. Similar. Similar. Yes. All right. Chèo kéo hả? Nhưng bạn nói là chèo kéo. Mình chưa nghe chữ đó. I'm so sorry. Okay. And there's another one. Một chữ nữa. Hung hăng hơn nữa. Chữ này hay lắm actually. Okay. Belligerent. Yeah. Have you heard this word? Belligerent? Okay. So, bellum nghĩa là chiến tranh. It's a war that we have in Europe right now. Cái này là Latin. Latin là chiến tranh. So, when you are belligerent, là cái gì? You see a lot of this like trong quán nhậu. Right? Okay, so belligerent is this. Nhìn gì vậy? Muốn quýnh lộn không? You know, you want to fight? What are you looking at? You look at me? You look at my girlfriend? Okay. Yeah, that is belligerent. So belligerent nghĩa là hung dữ, muốn đánh lộn. Okay. So hung dữ. Viết sao ta? I think it's like hung dữ, something like that. Okay. Okay, so cái này là cái level nó tăng hơn nữa nha. So belligerent, so you want war, mình muốn chiến tranh, là mình muốn hung dữ quýnh lộn. Hung hăng, oh thank you, hung hăng. Yeah, I think hung hăng it sounds better. Okay. Gây chiến, yeah, gây chiến, thank you, yes. Okay. Yeah, so when you're young, especially men, they're very belligerent. Easy to be belligerent. You hear this a lot when people fight and the police came and they asked, like, why were you fighting? And the guy said, he was aggressive and very belligerent. Hung hăng, right? And aggressive, like hăng hái, hăng dữ, something like that. Okay. All right. Okay, kế tiếp nha. Here it goes. Thôi mà mình cũng đâu có hay gì đâu, mình cũng bình thường thôi, không có gì hết. Tuy rằng mình đẹp trai, thông minh mà cũng không có gì tại trời cho vậy thôi. Mình cũng người thường thôi chứ không có gì đặc biệt. Cái đó là tính gì? Yeah. Me, I'm not smart. I'm just normal, you know. I'm not rich either. I have enough money for like a car and just to travel, but I'm not that rich. Yeah. Mình đóng phim good ha. I'm good acting. Very nice. Okay, so modest and humble. Okay. It's the same. Humble nó trang trọng hơn, modest ít trang trọng hơn. So it's like khiêm tốn. I am so sorry các bạn. It's like I don't know what's wrong with my throat today. Okay. And then humble cũng là khiêm tốn luôn. Okay. Chữ này trang trọng hơn cái chữ này vậy thôi. Người bản xứ hay dùng này lắm. Ví dụ họ khen mình đẹp trai. Hey, Kenny, you're so handsome. So I usually say, oh, you know, I'm not that handsome. Okay, average. Average là trung bình. Cái xong người Mỹ bản xứ nói rằng là don't be modest.
Đừng có khiêm tốn quá. Don't be modest. Okay. Okay, very nice. Now, next one. Ready? Mình nhìn hết nơi, thật ra mình thấy mình đẹp trai nhất trong đám. Thiệt là vậy. Hình như mình giàu nhất trong nhóm nữa. Yeah, trời cho mình khiếu vậy đó. Mình làm ăn rất là giỏi. Mình rất là buôn chen với người ta, cho nên bây giờ mình giàu hơn người ta. Yeah, thì vậy thôi, thì cuộc đời nó vậy đó. Mình thì hên xui, mình đẹp trai, mấy người khác không bằng. Okay. Yeah, what is that? What's that terrible personality? Yeah, I'm handsome. So what? I mean, yeah, God loves me. I'm handsome. And I'm given a gift. I can make a lot of money. I'm kind of rich. Yeah. Okay, Missy, mình thấy có vài chữ đúng rồi. Okay. Overconfident. Okay. Now, yes, mình thấy nhiều bạn có những chữ very nice. Okay, here it goes. I saw arrogant. Yeah, arrogant. Arrogant mean mình nghĩ mình cao hơn người ta, nghĩ mình cái level mình cao hơn, giàu hơn, đẹp trai hơn, có năng khiếu hơn, vân vân cái gì đó. It's arrogant. Okay. Tiếng Việt gọi là chảnh chó. Okay, so that's arrogant. There's another word dùng nhiều hơn nữa. Các bạn biết chữ này không? Cocky. Yeah, have you ever heard cocky? Yeah. Okay, so cocky, it's chảnh. It's similar. Cái chữ này dùng nhẹ hơn chữ này. Okay. So hình như màn ảnh mình bị đứng rồi phải không? Okay. Yeah, so cocky means chảnh. Arrogant nó hơi quá đáng nữa. Okay. And then một cái chữ nữa, boastful. Okay. Boastful là như chữ khoe. Okay. Okay. So boastful nghĩa là khoe, ta đây. Mình hả? Ôi, một tháng mình làm lương rất là cao, vân vân vân. Ở nhà mình có 3-4 chiếc xe ô tô. Nhà mình là biệt thự mà mình định mua cái villa nữa. So you're boastful. Okay. Cái này là adjective nha. So this is adjective. Okay. And then boast là verb. Ví dụ, he is boasting. Okay. All right. Khoe mẽ. Thank you. Yes. Yeah, so khoe mẽ hả? All right. Okay. Okay, yeah. And then có chữ nữa. I think I went over the last other classes. Snappy. Same. Cocky, snappy, it's the same. Okay, similar. Okay. But I kind of like this word. Người bản xứ dùng chữ này rất là nhiều. Yeah. Ví dụ anh nói rằng là ví dụ cái ngày đó mình được cái gì đó, lãnh lương, được tăng lương, ví dụ cái mình mặt mình chảnh chảnh lên, right? Cái mình gặp bạn mình, then your friend asks you, you look cocky today. Bạn nhìn chảnh hôm nay ha. Okay, like that. Why are you cocky today? Why are you cocky today? Hay là looking cocky. Okay, right. Or mình gặp một cái gì đó là mình rất là xấu hổ, mình hết chảnh.
thì người bạn mới châm biếm mình. You don't look cocky now, huh? Bạn không nhìn chảnh ha. Okay. Okay, all right. And then chữ nữa nha. Maybe one or two words. Okay. Chữ kế. Ready? Chữ này. Kết bản tính nha, bản tính. Nhìn Kenny á, mặt đẹp trai. Chắc nhiều gái theo dữ lắm. Dân chơi đó nha. Oh, trời bé đó hả? Trời xăm mình, xăm mình là dân chơi không à, đừng có chơi với dân đó. Like that. How about oh yeah, mấy dân ở thành phố họ toàn là cướp giật không à. Yeah. What is that? Cái tánh đó là gì? Okay. All right. Rất nhiều chuyện. Hảo. Okay, Hảo. Very nice. Yeah, okay, so cái đó nhiều chuyện đó mà cái tánh như vậy đó là mình thấy cái đó cái xong cái mình đánh giá người ta. Đánh giá đó. Các bạn biết không? Phán xét. Very nice. Yeah, so what's in English? Okay, so Trang, very nice Trang. Yeah. Okay, so it's judgmental. Okay. Judge, âm chờ nha, chờ nhà thay, chờ. Judgmental, ba âm. Judgmental. Ví dụ người bạn của mình nói rằng, trời ơi, mấy đứa mà, mấy đứa mặc áo vậy đó, dân giang hồ đó. Cái xong mình thấy bạn mình hơi kỳ quá, mình nói là don't be judgmental. Don't be judgmental. You don't know. Maybe she is nice. It's just her style, the way she dresses, that's all. But inside, she's really nice. Okay? Yeah, so it's judgmental là cái tính mà đoán để đánh giá người ta. Kiểu mà xem bề ngoài cái xong đánh giá của họ, đánh giá họ. Okay? Yeah, judgmental. All right. Kế tiếp. One more. Okay. One more and then we're gonna do some listening, okay? One more. Cái này hơi khó nha. Okay. Okay, all right. Okay. Người Mỹ, ơi họ láo lắm. Đừng có tin mấy người Mỹ, nhất là Việt kiều. Okay. Hoặc là mình nghĩ phụ nữ không có nên đi làm, phụ nữ phải ở nhà chăm sóc bé. Phụ nữ không có giỏi để giao tiếp đâu. Mình nghĩ rằng phụ nữ không có nên làm vậy. Trời cho phụ nữ là phải ở nhà nuôi con. Yeah, cái tính là tính gì? It's terrible. And it's terrible on International Women's Day. Yeah, what is that? Một bạn nữa là conservative, bảo thủ. Cái này hơn bảo thủ nữa. Yeah, sẽ tệ hơn bảo thủ nữa. Cái chữ này doubtful, no, not doubtful. Yeah, cái câu mà họ phát ra thấy họ suy nghĩ rất là hẹp. Yeah. Cố định kiến. Right. Độc tài. Ủa mình học tiếng Việt hay là tiếng Anh hả các bạn? You're giving me all the Vietnamese words. Cổ hủ. Okay. So in English is bigoted. Okay? Bigoted. Okay? A bigot là cái người kỳ thị. Bigoted là tính tình kỳ thị. Right? Yes, very nice. Close-minded.
là mấy cái yes, na ná. Okay. Ví dụ người nào nói một cái câu rất là tệ đánh giá người khác, kiểu mà kỳ thị, thì he is a bigot. His statement, his comment was bigoted. Well, he is very bigoted. Okay. Yes. So bigoted là kỳ thị. Mình nghĩ là mình theo cái ý mình là đúng, còn mấy người khác là sai bét hết. Okay. So it's bigoted. Okay. All right. So I have a reading for you. Okay. Các bạn nhớ hết chữ này không? So you got bigot or bigoted, judgmental, boast, boastful, snappy, cocky, arrogant, humble, modest, belligerent, pushy, aggressive, gregarious, outgoing, talkative, với lại sociable. Okay. Oh, timid, shy, and extrovert hay là introvert. Okay. Yeah, các bạn phát âm chữ bigoted nha. Bigoted gì đó. Bigoted. Okay. Xuống giọng bigoted. Okay, let's read a little bit. Okay. Let's do the second. Actually, okay. Let's do the last part of the words, those words. Ready? Chuẩn bị nghe, các bạn nghe mình nha. Right. Mary went on a date last night. Okay, so cái tên của các bạn đó tên là Mary. Okay, cái tên của con gái. Mary went on a date last night with a guy she got to know on Facebook. It was not a good date. She discovered the guy was arrogant, especially the way he talked to the waiter at the restaurant. The whole evening, her date was boastful. He said he makes a lot of money and has many cars and travels to Europe all the time. The most disappointing thing was that he was also bigoted and judgmental. He said women shouldn't work in science and engineering, and modern women cannot be good wives. Mary was quite angry. She ended the day early and went home. She complained to her friends that it's hard to find humble and unpretentious people these days. Her friends agreed. Okay. Did you hear okay? Có một chữ, one I forgot to tell you about. Okay. One more. Một cái nữa nha. Okay. Mary went on a date last night with a guy she got to know on Facebook. It was not a good date. She discovered the guy was arrogant, especially the way he talked to the waiter at the restaurant. The whole evening, her date was boastful. He said he makes a lot of money and has many cars and travels to Europe all the time. The most disappointing thing was that he was also bigoted and judgmental. He said women shouldn't work in science and engineering, and modern women cannot be good wives. Mary was quite angry. She ended the day early and went home. She complained to her friends that it's hard to find humble and unpretentious people these days. Her friends agreed. Okay. Okay. All right. Let's do. Nope. Okay, there you go. Okay. Do you hear that? Okay, understand? Mary went on a date last night with a guy she got to know on Facebook.
Mary date là hẹn hò với một cái anh chàng, a guy là một cái anh chàng nào đó on Facebook. It was not a good date, một cái hẹn hò không có good. She discovered the guy was arrogant, khám phá là chảnh. Especially the way he talked to the waiter, nhất là cái cách the way he talked to the waiter, cái cách cái người mà phục vụ trong nhà hàng. The whole evening, her date was boastful. Cả buổi tối, anh ấy khoe mẽ. He said he makes a lot of money and has many cars and travels to Europe all the time. Right? The most disappointing thing was that he was also bigoted and judgmental. Thất vọng nhất là anh ấy kỳ thị và cái tánh tình mà đánh giá người ta đó. He said women shouldn't work in science. Anh ấy nói rằng là phụ nữ không có làm công việc trong khoa học. And engineering là kỹ sư. And modern women cannot be good wives, là phụ nữ modern không có người là làm người vợ tốt. Mary was quite angry. She ended the date early. Cô ấy chấm dứt cái cuộc hẹn đó sớm. She complained to her friends that it's hard to find humble. Phàn nàn với những người bạn của cô ấy rất là khó. To find humble, để kiếm một cái người khiêm tốn. And unpretentious, this is the word I forgot to tell you. Unpretentious là như khiêm tốn người đó. Pretentious là cái người giả tạo. Unpretentious là cái người không giả tạo, cái người thật thà. So an unpretentious is an honest person, okay? So it means honest. Unpretentious means honest person. Her friends agreed. Bạn của cô ấy đồng ý. Okay. Okay. So it's that. Everything's good. I hope you learn a few words. I know that we went a lot of words. We went through a lot of words, but hopefully you're going to watch this video again. Or you have written them down. Hopefully you've been written those words down. Yeah. Mấy phần trăm các bạn? How many percent did you understood? Did you understand? 90. Okay, so Sally 90. Very nice. 85. Okay, we 85. We not bad. It's Women's Day, so you have a girlfriend. Có cần nhắc không vậy Khanh? All right. Okay. So can we have just a few minutes? I'm gonna answer your question. So bây giờ mình trả lời những câu của các bạn thắc mắc nha. Bất cứ cái gì trong tiếng Anh hay là bất cứ cái gì. I'll try to answer. Nếu mà mình không trả lời được thì mình thiếu chịu các bạn. Okay. 99%. Hạnh là 0% biết rồi. Hạnh là 0 rồi. Tối ngày Hạnh lo học Chinese không mà. There's no English. Okay. So do you have any questions? Yes? No? Khánh, cái answer của Khánh là no, Khánh ơi. Tính 50% mà. Oh no, really? Ráng đi. Actually, để mình nói này thiệt nha các bạn. Nếu các bạn mà nghe, ví dụ không hiểu 50%, đừng có bỡ ngỡ một cái cách là luyện nghe là phải ráng nghe thôi. You have to listen, nghe nhiều, nghe thường xuyên, rồi từ từ các bạn mới quen thôi. Chứ không có cách nào nữa. So những cái lớp mà sau này mình sẽ giúp các bạn cái năng khiếu đó nhiều hơn nữa. Okay. Alright, làm sao để nhớ được từ vựng đó được? Viết ra trong mấy cái card and thỉnh thoảng ôn lại. Ví dụ
cái bên này thì cái chữ, bên này là mấy cái từ. Ví dụ xong rồi các bạn học từ đó. I do that all the time. Yeah. Okay. How often do you do this? Every Tuesday. 6 buổi hả? Bây giờ this is number 3. This is session 3. So I have 3 more sessions. 3 cái thứ ba nữa. So 3 more classes every Tuesday. Cho hỏi bat khi nào con dơi, khi nào cây gậy chống bóng chài. Dùng trong ngữ cảnh thôi. Yeah. So bat là cái con dơi. Bat có thể là cái cây mà mình đánh trái banh đó, kiểu it's called a bat, hay là called a baseball bat. Yeah, khi mà mình nói trong ngữ cảnh thì mình mới biết thôi. Yeah, so when you talk about sports, it's this one. When you talk about an animal in the subject, it's this one. Okay. Okay. Why are you so handsome? Trời xanh mình vậy đó, okay. Oh, sorry. Where do you live now? I live in California. So I live in California. Do you have any friends or family in California? There's a lot of Vietnamese people who live in California. Học Anh văn bằng cách xem nhiều video rồi học nói theo, không cần biết nhiều ngữ pháp được không? Yes, cũng được nữa. Yeah, that's fine, Phương Anh. Nếu Phương Anh học bắt chước nó theo thì nó là thành thói quen, nó tạo ra phản xạ. Sau này ngữ pháp sao cũng được. It doesn't matter. Yeah, so các bạn khi mà học tiếng Anh, các bạn đừng có nghiên cứu ngữ pháp nhiều quá. Nhảy vô, nói chuyện nhiều. Nhớ dùng quá khứ cho đúng. Tiếp diễn, hiện tại tiếp diễn, mấy cái đó. Nhớ dùng số ít số nhiều, những cái câu phản xạ thì từ từ các bạn sẽ quen thôi. Tiếng Anh không phải là toán, cho nên các bạn đừng có nghiên cứu ngữ pháp quá rồi nghĩ rằng các bạn nghiên cứu rành xong rồi ra ngoài nói chuyện. Not really. Không có đúng. Cái này các bạn phải làm vừa nói chuyện, vừa bắt chước, vừa học ngữ pháp luôn. Okay. Alright. Có lớp nào không? Yeah, mình sẽ có lớp trong tương lai. Mình sẽ thông báo trên Facebook cho các bạn. How about gas prices in California? Yeah, gas is very expensive around the world. I think in Vietnam it's very expensive right now too. Có mở lớp dạy thêm không? Yes, trong tương lai mình sẽ làm vậy. But not now. I've been kind of busy, so I couldn't teach. Làm thế nào để có bạn gái tối đi chơi? I hope you know, so I can learn from you, Ken. Max nói là I like California. Yeah, me too. Âm ED thì nín hơi. Âm ED có thể ăn gian được. Có nhiều âm, ví dụ là I played music all night. Ví dụ có thể không có cần phát âm rõ nữa. I play music all night. Trong ngữ pháp, cái này là phải là quá khứ thôi, chứ không bao giờ có cái này hết á. Okay. Nếu mình kể chuyện, cho nên tuy rằng mình không có phát âm rõ I played music all night, mình chỉ nói rằng là I play music all night, người bản xứ sẽ biết là có ed, because ngữ pháp phải bắt buộc là có ed thôi. Cái âm ed nhiều khi mình có thể ăn gian được, cho nên các bạn đừng có kiểu mà chú trọng cho nó quá. Ngoài ra, ví dụ cái ed mà thêm một cái âm nữa, ví dụ wanted, waited hay là wanted, có thêm âm nữa thì các bạn phải nên phát âm. Còn mấy cái chữ played hay là I don't know what's the other one, maybe paid, có thể ăn gian với pay. Yeah, you can get away. Returned like that. Không cần pháp là returned cho người bản xứ nghe. Trong ngữ pháp, người bản xứ cũng biết là có ed thôi. Okay. Alright. Chữ ever dùng như thế nào? Ui, cái đó mình phải nói vô ngữ pháp, rồi mình phải thiếu chịu cái đó. Khi nói đọc D hay lúc nào đọc T? Khi mà cuối chữ có chữ K, P, CH rồi cái gì nữa, ví dụ book
cái âm T. Ví dụ map, mapped, cái âm T. Watched, cái âm T. Yeah. I think there's a few more. I'm missing some more, but có cái ed nó bằng âm T. Cái này là thói quen thôi. Yeah, các bạn học vài lần thì từ từ sẽ quen. Có nhiều người thân ở Việt Nam không? Yeah, I have my cousin. They're in Vietnam. Yeah. Well, phát âm như thế nào? Well, yeah, thầy. Well. Okay, well. It's the same as in, ví dụ là I'm well, thank you. Well, I'm doing well, sorry. I'm doing well, thank you. Với lại we will là well be back soon. So hai cái well này phát giống nhau. Well. Okay. Phân biệt cách dùng của forward và expect trong câu. Ủa là sao? Ui, hai cái chữ đó khác nhau mà. Forward là đi đến, expect là đoán thôi. Mình đoán những cái gì đó. Và hai chữ đó khác nhau. Yeah. Thế bắt cóc ed được không Siết? Ủa là sao? Thế bắt cóc ed. Ủa, mình không biết. Khánh hỏi sao Khánh? Yeah, I'm not sure. Cho hỏi phương tiện chở người, xe, tàu thì gọi gì vậy? Nhiều trường hợp nghe được gọi là she hay là her. Oh yeah, okay. Yeah, it's kind of weird. Cái phong tục của tiếng Anh á, khi mà nói về chiếc xe, ví dụ like, chiếc xe hay là thuyền hay là cái gì đó, họ dùng cho là cái là nữ. I don't know why. Nhất là chiếc thuyền. Ví dụ nó là she's a good ship. Nó là chiếc thuyền tốt. Yeah, họ dùng chữ she. Cái này là cái từ hồi xưa rồi. Hồi xưa cái người mà captain, cái người trưởng thuyền đó, họ coi chiếc thuyền của họ là như người yêu của họ, vợ của họ. Tại vì họ lúc nào cũng trên chiếc thuyền để đi ra ngoài, để chống những cái nguy hiểm ở ngoài biển. Cho nên coi cái đó là cái người yêu của họ. Yeah, chiếc xe này kia, but mình nghe xong mình cảm thấy nó hơi kỳ thị quá. But the best is but I use it all the time. Yeah, người bản xứ hay dùng she lắm. Mà you can say that it's a good ship. Good. Yeah. Yeah, but when you watch a movie or you see like native speakers they talk, yeah, họ kêu chiếc xe hay là gì đó bằng she. I call my bike Veronica. Okay, yes. Đi tàu lậu. Đọc là sao? Là cái gì? What? Alright. Tàu lậu là không có trả vé đó phải không? That's a word I forgot. Oh my god. There's a word I forgot. Okay. Thầy đề xuất em video để shadowing. Ủa là cái gì? Đề xuất. I'm not sure shadowing là sao. I don't know a lot of videos. Okay. You do have a really nice word. Đừng có khi mà uncle mình trẻ măng à. Kỳ quá à. Đừng kêu mình chú. Alright. I đọc như sao? Mình nhắc hơn tí. I vậy đó. I do it. If I were you là I would đó. Okay. I would. Hay là I had. Mà mình ăn gian không được nữa, so các bạn đừng có lo. Okay, I have to go. All right, thank you everyone. And hopefully I'm gonna see you on Tuesday next week, okay? We're gonna learn some more. Okay, bye everyone, and I'll see you on Tuesday next week, okay? All right. Bye.